Hello, xin chào mọi người nha, chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của mình. Và hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục đọc về quyển sách Tôi tài giỏi, bạn cũng thế. Và phần hôm nay chúng ta đọc đó chính là chương 15 với tiêu đề là thời gian là tiền bạc. Làm chủ thời gian là làm chủ cuộc sống. Tôi luôn ngưỡng mộ những học sinh không chỉ học xuất sắc mà còn được dành nhiều thời gian tham gia vào các hoạt động ngoại khóa. Họ thường nắm giữ những vị trí quan trọng ở câu lạc bộ, trong trường và ở ngoài xã hội. Họ đạt điểm cao trong học tập, đi thi đấu thể thao ở trường, giữ chức chủ nhiệm trong các câu lạc bộ khoa học, và trên hết, họ là những thành viên tích cực trong đoàn đội. Và họ luôn tự hỏi là làm thế nào mà họ có nhiều thời gian như thế. Mặt khác, những học sinh kém than phiền rằng lý do họ nhận kết quả thi kém là do họ không có thời gian. Tuy nhiên, những học sinh này thường không tích cực tham gia các hoạt động ngoại khóa như những học sinh giỏi. Và tại sao là như vậy? Tất cả mọi người đều cho gần 24 giờ một ngày. Thời gian là thứ tài sản mà ai cũng có thể chia đều. Cho dù bạn có là một học sinh giỏi, một học sinh kém, tổng thống nước Mỹ hay là một người gác cổng, bạn cũng chỉ có cùng thời lượng như nhau. Thời gian là thứ duy nhất mà chúng ta không thể mua được. Tuy nhiên, tại sao một người như là tổng thống Mỹ lại có thời gian quản lý cả một nước, cả một quốc gia, trong khi đó những người gác cổng lại than phiền rằng ông ta không thể kiếm ra thời gian để học. Sự khác biệt là do người thành công trong cách sống biết cách quản lý thời gian, và cách chúng ta không thể thay đổi thời gian nhưng có thể kiểm soát được cách sử dụng thời gian của chúng ta. Và nếu bạn đã làm chủ được thời gian, bạn sẽ làm chủ được cuộc sống. Tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu về bạn sử dụng thời gian như thế nào. Những người thành công có vẻ như là có rất nhiều thời gian để đạt được mục tiêu, vì họ biết cách sử dụng thời gian. Mặt khác, những người bình thường mỗi ngày lãng phí thời gian quý báu mà không hay biết. Thời gian là tiền bạc, mỗi phút trôi qua là mỗi phút bạn tiêu pha. Nếu bạn không biết cách sử dụng thời gian khôn ngoan, bạn sẽ không nhận được gì cả. Nếu bạn dành thời gian đọc sách, bạn đang mua kiến thức bằng thời gian. Còn nếu bạn để mặc thời gian trôi qua vô ích thì bạn đang vứt hàng đống tiền qua cửa sổ. Cho nên, bạn hãy cẩn trọng và cẩn thận về cách sử dụng thời gian của mình nhé. Bạn sử dụng thời gian như thế nào? Bạn sử dụng thời gian để đạt được mục tiêu hay là đang lãng phí nó? Thực hành bài tập dưới đây để tìm câu trả lời.